Hello, chào các bạn. Hôm nay mình có vài ý kiến hỏi các bạn là bây giờ xe mình mua được hơn nửa năm rồi, mình thì cũng ít có chạy đâu. Ngày mình đi làm trung bình đi về thì cỡ 30 cây đó. Nửa năm rồi. Xe mình thì chạy mới được, và cho bạn coi nè, 8.147 cây rồi. Đó. Thì bây giờ tình trạng là mình nghe nó có cái độ kêu rồi góc máy hay là kêu cò hay là giọng nồi gì mình cũng không có rành. Thì cũng xem clip rồi trên YouTube này có mấy bạn có nhiều kinh nghiệm, nhưng mà mình cũng không có rành về nghe cái tiếng máy lắm đâu. Thì khoảng tháng gần đây thì xe mình nó bị cái tình trạng là đề lên là cái tua máy nó bị hụp khoảng 2-3 giây, cái đầu tua máy nó cao lên nhưng mà nó vẫn bị hụp nữa, nghe nó không có đều. Thì xe thì toàn bộ là zin hết nha, không có độ bô hay là mở tua máy hay là mở có bô gì hết. Đây quay cho bạn coi nè, chỉ về là mình chỉ đi lại cái tem thôi, còn toàn nguyên con là zin hết. Cả nước làm mát thì mình cũng chưa có chăm vô hoặc là xả ra gì hết, nửa năm rồi. 8.147 cây km. Đây mình đề cái tiếng máy cho các bạn nghe. Bạn cho mình ý kiến kêu cò hay là giọng nồi to lớn. Rồi, cảm ơn các bạn nha.